Chào cả nhà, hôm nay Liệu sẽ hướng dẫn cả nhà móc một chậu treo lá Monstera mini. Nó có hình trái tim rất là dễ thương như thế này, và có cách điệu thêm một số bông hoa ở giữa nữa, cũng rất là xinh. Thì để hoàn thiện cái một chậu treo này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu như sau nha. Mình hướng dẫn là len miêu cotton 125g, màu xanh non mã 37, và phần màu hoa thì các bạn chuẩn bị linh động màu vàng của nhụy và màu đậm hồng của cánh hoa đó. Để các bạn chuẩn bị cho mình chỉ cần 3 tông màu như thế này thôi là chúng ta có thể móc được cái phần chậu lá Monstera. Còn phần chậu này các bạn chuẩn bị cho mình là len miêu bò màu 41 nha. Chúng ta hoàn thiện được cái chậu này rất là nhanh. Kim móc mình hướng dẫn hôm nay là đầu 1/0 tương ứng với kim 2.5mm ha. Thì những nguyên liệu này Liễu đi có bán ở shop, và các bạn có thể mua hàng bằng cách là mở vào bài mô tả. Liễu có để link ở dưới bài mô tả, chúng ta mua vào, kích vào link đó để chúng ta mua hàng, hay có thể inbox cho Liễu để chúng ta chọn lên nguyên liệu để mình móc những cái chậu hoa treo xinh xinh này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với mình nào. Đầu tiên chúng ta học móc chiếc lá trước nha. Các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, rồi móc lên 5 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Móc vào trong vòng tròn ma thuật này một mũi móc kép. Xong rồi móc một mũi móc xích. Tiếp tục chúng ta móc một kép một xích, một mũi móc kép. Xong chúng ta lại móc một mũi móc xích, rồi một mũi móc kép tiếp theo. Đây có 3 mũi móc kép rồi ha. Tại vị trí này các bạn sẽ móc 3 mũi móc xích. Rồi mình được nửa trái tim rồi đó, quay vào bên này. Chúng ta sẽ móc vào đây là một mũi móc kép này. Xong rồi một xích. Tiếp tục một kép, một xích, một kép này, đến một xích. Tiếp tục ở đây một mũi móc kép nữa. Là mỗi mép trái tim chúng ta có 3 mũi móc kép ha. Rồi tại vị trí góc này các bạn sẽ móc cho mình là 5 mũi móc xích. 4 5 mũi móc xích này. Rồi chúng ta sẽ trữ mũi vào tại cái vòng tròn ma thuật này. Đó, siết chặt lại cái vòng tròn ma thuật này cho mình nha. Siết chặt lại. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ đi một đường viền để tạo thành hình trái tim của lá Monstera mini này. Đây, nẹp cái sợi len thừa này đi vào trong móc luôn. Tại vị trí của cái khoảng hở này các bạn sẽ móc cho mình là 5 mũi móc đơn vào chung một cái khoảng hở này. 2 này, 3 4 5. Rồi 5 mũi móc đơn vào trong khoảng hở. Tiếp tục có cái khoảng hở ở giữa mũi móc kép này các bạn, chúng ta sẽ móc lần lượt các mũi đơn vào các cái khoảng hở này. Đây, một đơn. Mỗi cái khoảng hở nhỏ này các bạn sẽ móc vào đây cho mình là 3 mũi móc đơn nha. 3 đơn. Đó là xong một cái khoảng đầu tiên. Tới khoảng thứ hai chúng ta cũng móc 3 đơn. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Rồi xong 3 đơn. Tới cái khoảng ở giữa này là cái khoảng để mà tạo thành cái nhọn của trái tim, thì chúng ta sẽ móc vào đây là 3 mũi móc đơn này. 1 2 3. Xong 3 đơn chúng ta sẽ lên một móc xích ở đây. Rồi cua lên lại, chúng ta móc cho kim vào hai cái sợi lên đây, và móc một mũi trượt qua hết luôn, để mình tạo cái độ nhọn của chiếc lá trái tim đó các bạn. Xong rồi chúng ta lại móc 3 đơn vào vị trí này nữa. 1 2 3. Rồi mình đã được một nửa mép này nè. Bắt đầu mình móc đối xứng một nửa mép này còn lại. Đây, thì ở đây chúng ta sẽ móc tiếp tục nè, cái khoảng hở ở giữa đấy các bạn ha. 1 2 3. Tiếp tục khoảng hở tiếp theo ở đây. Đây, 1
2, 3. Rồi tới cái đoạn cong này các bạn sẽ móc 5 mũi đơn vào đây nhé. 1 này, 2, 3, 4, 5. Đó, các bạn thấy là đối xứng hết, qua lại đối xứng hết ha. Rồi móc vô cái vòng tròn ma thuật ở giữa này cho mình một mũi trượt này. Đó là mình đã có được một chiếc lá Monstera mini nhỏ rất là xinh. Đó, nó có hình trái tim mà nó cũng tạo được hình chiếc lá Monstera. Tiếp tục các bạn móc dài lên những chiếc lá khác nha. Chúng ta sẽ móc lần lượt lên là 16 mũi móc xích nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 mũi móc xích. Rồi ngoắt sợi len chúng ta sẽ đếm nè. Đây, cái vòng trên kim bỏ ra nha. 1 nè, 2, 3, 4. Cách ra 4 chóng móc, mình đâm kim vào chân thứ 5 đây. Rồi, cho mình một mũi kép. Đó, đây là giống như là tạo một vòng tròn ma thuật và móc 5 mũi móc xích nè các bạn. Bắt đầu mình tạo được chiếc lá thứ hai. Một mũi móc kép xong các bạn sẽ móc một mũi móc xích. Tiếp tục móc mũi móc kép thứ hai. Xong, móc một mũi móc xích. Tiếp tục lại mũi móc kép thứ ba. Rồi, xong 3 mũi móc kép ha, chúng ta lại móc 3 xích. Rồi, quay lại chúng ta lại móc tiếp. Đây là mình được một nửa mép rồi, thì một nửa mép còn lại các bạn phải móc chượm cái sợi dây này này. Thay vì mình móc ngay cái lỗ đây ha, thì mình móc cũng tại cái lỗ này luôn, nhưng mà mình chườm cái sợi dây này, kéo nó xuống dưới để khi mình móc xong thì cái lỗ này nó không còn bị quá bự. Chườm cái sợi dây qua đây, móc tiếp một mũi kép, xong đến một mũi móc xích, rồi tiếp tục một mũi kép. Rồi xong mũi móc kép chúng ta lại móc một mũi móc xích. Tiếp tục chúng ta lại móc tiếp một mũi móc kép nữa. Rồi mình sẽ móc tại vị trí này 3 mũi móc xích nè. Xong 3 mũi móc xích mình lại móc một mũi trượt vào ngay cái vòng tròn này ha. Đây, trượt qua. Đó là mình đã xong được cái phần trái tim nhỏ. Bắt đầu mình đi tới đường viền ha. Ngay cái khoảng trống đầu tiên này các bạn sẽ móc cho mình vào đây là 5 mũi đơn. 2, 3, 4, 5 mũi đơn này. Rồi tiếp tục giống như cái phần viền của chiếc lá ở phía dưới á, các bạn cũng làm tương tự. Tới cái khoảng trống thứ hai và thứ ba này thì các bạn sẽ móc mỗi khoảng trống là 3 mũi đơn nha. Tiếp tục khoảng trống thứ hai mình cũng móc là 3 mũi đơn vào đấy. Rồi tới khoảng trống lớn giữa này thì các bạn sẽ móc cho mình là 3 mũi đơn này. Xong rồi các bạn lên một mũi móc xích ở đây nha. Rồi trượt mũi vào hai sợi len này, các bạn trượt lên qua, trượt lên qua. Xong rồi mình lại móc ở đây là 3 mũi móc đơn, tiếp tục vào ngay cái khoảng trống này luôn nhé. Rồi vào cái hai cái khoảng trống ở dưới này, mỗi khoảng trống các bạn móc cho mình là 3 mũi móc đơn nha. Một đơn, 2 đơn, 3 đơn. Rồi vô cái khoảng trống lớn giữa này các bạn sẽ móc cho mình là 5 đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi trượt mũi vào cái vòng tròn ở giữa đây các bạn, trượt mũi vào đây. Đó là mình đã xong được chiếc lá thứ hai nè. Các bạn thấy á, nó tạo được hình trái tim rất là xinh nha. Rồi tiếp tục chúng ta lại lên 16 mũi móc xích nữa nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tiếp tục chúng ta lại móc tiếp chiếc lá thứ ba. Tương tự công thức như vậy thì các bạn sẽ móc lên cho mình tổng cộng là
sẽ có sợi dây là 4 chiếc lá, thì các bạn cứ phân bổ như vậy cho mình ha. Rồi nếu các bạn muốn khoảng cách cái này dài ra thì các bạn móc khoảng 18 xích, còn mà khoảng cách ngắn như này thì các bạn sẽ móc 16 xích ha. Rồi các bạn cứ tạo tiếp tục như vậy cho mình thêm 2 chiếc lá nữa nha. Rồi mình đã móc xong đến chiếc lá thứ tư rồi, thì chúng ta cũng trượt mũi vào ngay cái vòng tròn này nha. Rồi xong tại vị trí trượt mũi này thì các bạn sẽ móc lên cho mình là 1 2 3 4 mũi móc xích ha. Rồi mình sẽ cắt lên, và cái chỗ cắt lên này mình cắt dài chút xíu nè, cắt khoảng tầm 8 cm để có cái sợi dây này mình sẽ luồn vào trong cái phần mặt đất nha. Rồi thì mẫu này là mình móc sẽ 4 lá nè, thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng là 6 lá. Đây các bạn chuẩn bị cho mình tổng là 6 lá, thì hai cái lá dài nhất đó mình sẽ móc tổng là 5 lá nha. Là 5 lá, chỉ đều là 5 lá. Thì cái chiều dài của cái dây mà dài nhất 5 lá này là phải đạt là 23 cm. Nếu các bạn tính luôn cái phần đầu nhọn của cái lá này là, và cái dây này phải dài tổng là 23 cm nha các bạn. Đó, 23 cm là 2 dây 5 lá. Rồi 3 dây 4 lá, 3 dây 4 lá thì mình tính tổng chiều dài là khoảng 20 cm nè. 3 dây 4 lá là 20 cm. Rồi còn một dây 3 lá, một dây 3 lá thì mình có chiều dài cũng tầm là 15 cm là đủ. Rồi thì tổng chúng ta có 6 dây để mình luồn vào trong một chiếc chậu đó. Thì các bạn chia bố cục 5 lá thì các bạn sẽ móc lên 18 mũi móc xích, rồi các bạn sẽ lấy một lá nữa là đủ. Rồi còn cái chiếc 3 lá này thì các bạn móc cái sợi xích này dài chút xíu để chúng ta có thể điều chỉnh so le trong cái phần chậu của mình thành chậu dây ngắn dây dài ha. Rồi tổng chúng ta có 6 bố cục như vậy, mình ráp vào trong chậu nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ phân bổ vào trong phần mặt đất này nha. Chúng ta sẽ chia 3 dây ngắn và 3 dây dài ở đây. Rồi các bạn sẽ đưa vào trong lòng trong này, chúng ta sẽ đưa trước cho mình một sợi dây dài nhất của cái 5 lá vào đây ha. Đây. Đưa vào đây, mình rút cho nó sát cái phần lá xuống nè. Rồi tiếp tục một sợi dây 4 vào đây. Chúng ta cũng phải phân bổ đều ra 3 góc nha, chia đều 3 góc nè. Rồi cái phần này nó quan trọng đó các bạn, để mình chia cho cái chậu nó đều và nó cong. Đây, đây mình rút sát nó vô này. Đây. Rồi một lá nó nằm bên góc đây nha. Đây, một lá nó ở góc đây, cũng là lá 4 xích luôn. Lá xích của cái loại mà 4 lá nha các bạn. Nói lộn sorry các bạn. Đây. Đó. 3. Rồi. Mình rút chặt nó ở đoạn dưới này trước để nó khỏi bị tụt trước nè. Đó là 3 sợi dây cố định ở 3 góc nha. Rồi 3 sợi dây này cố định ở 3 góc nè. Rồi một sợi dây 4 ở giữa, một sợi dây 4 này ở giữa này các bạn. Đây, một sợi dây 4 ở giữa và một sợi dây 5. Mình đã nói về 4 và 5 là nói về phần lá nha. 4 và 5 là phần lá ha. Để các bạn lưu ý nha. Đây, 4 và 5 là phần lá, thì các bạn sẽ cho kim vào ở giữa này để chúng ta rút cái hai sợi này xuống cùng một lúc này. Rồi rút hai sợi này cùng một lúc, nhưng mà nó sẽ xòe ra ở hai hướng khác nhau. Đây, nó sẽ đẩy ra hai hướng khác nhau như thế này ha. Đó. Rồi thì các bạn mà muốn cái lá nó xum xuê ở góc giữa thì các bạn sẽ kéo cái sợi dây của cái góc giữa này nó vô sát. Còn mà không cần nó xum xuê thì các bạn sẽ kéo nó xích ra, để tùy các bạn điều chỉnh nha. Đó, sát sợi dây lại thì cái góc nó là được xum xuê này. Đó. Rồi đây là hai chiếc lá nó ở hai hướng. Rồi còn một hướng còn lại thì các bạn sẽ điều chỉnh cho một chiếc lá còn lại nó nằm ở hướng còn lại nữa là được. Hai hướng đây rồi. Rồi thì còn lại một hướng góc này. Một hướng góc này thì các bạn sẽ cho chiếc lá 3 vào đây. Đây, các bạn sẽ cho ở góc này một chiếc lá 3. Rồi thì các bạn muốn cái lá nó
dài hay nó ngắn thì mình tùy mình điều chỉnh nha. Đây chiếc la bao của mình nó sẽ nằm ở hướng này đó, nó ra cái góc này, cột túm nó lại hết. Xong quay lại mình cột túm hết lại toàn bộ nhé. Đây tổng là phải 6 giây để mình cột lại hết toàn bộ là được đó. Cột gút siết chặt đó. Như vậy á, thì khi mình xách cái chậu hoa lên á, thì lá nó tự động nó xòe ra, hết như vậy đó các bạn. Rồi mình khâu vào trong phần chậu nhé. Rồi khi mình khâu chậu á, thì các bạn sẽ đẩy hết toàn bộ cái phần lên thừa mà mình cắt lúc nãy đó, các bạn sẽ để sâu nó xuống phía dưới chậu này cho mình luôn nè. Đây cái phần chậu này mình đã hướng dẫn ở các clip là móc chậu treo ở trước, thì các bạn sẽ theo dõi ở clip trước để chúng ta móc cái phần chậu nha. Rồi ở đây chúng ta sẽ đẩy hết cái lên thừa nó vào đây, rồi ta mình móc thôi. Thì các bạn sẽ móc cho mình nửa mép len nha. Này, và sẽ lấy nửa mép len ở phía bên ngoài này, các bạn đẩy với 2 mép len ở phía phần nắp chậu. Rồi cứ như vậy là các bạn khâu đều cho mình. Mỗi chân ở bên chậu chúng ta sẽ khâu với một chân ở bên đất nha. Đó, cứ như vậy các bạn khâu hết cho mình. Rồi khâu đến chân cuối cùng thì chúng ta chỉ chốt lên nó xuyên qua bên này xíu các bạn ha. Đó, để cho nó giữ được cái phần chắc chắn này đó. Các bạn khâu nửa mét thôi thì phần chậu của mình nó sẽ đẹp hơn. Rồi đó, thế là mình đã xong cái phần mà trang trí chậu. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc phần hoa ha. Đó, các bạn chỉ cần xách cái sợi dây lên thì cái chậu của mình nó tản ra 3 góc như này, rất là xinh. Nó tự nó tản góc ra luôn á các bạn chỉ chia góc ra như vậy thôi là được nha. Đó là một chậu Monstera bé bé xinh xinh. Rồi bây giờ chúng ta móc hoa để mình trang trí vào chậu nha. Hoa thì các bạn sẽ dùng cái nhụy màu vàng tươi, các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên một xích. Chúng ta móc vào trong vòng tròn ma thuật này 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Rồi xong 5 mũi đơn, siết chặt cái sợi len ngắn này lại và móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn mình vừa móc đây. Trượt qua là chúng ta có vòng tròn 5 mũi đơn. Xong vòng tròn 5 mũi đơn rồi, các bạn sẽ nẹp cái sợi len màu hồng có phần cánh hoa vào đây. Rồi siết chặt này. Dùng sợi len màu hồng để chúng ta móc lên 3 mũi móc xích. Rồi móc vào cái chân đầu tiên đó luôn các bạn, móc vào cái chân mà mình vừa lên xích luôn nha. Nẹp luôn tất cả 3 cái sợi len thừa này đi vào trong mũi móc luôn cho mình. Móc mũi kép chặt tay thôi, mũi móc xích cũng chặt tay để cho cái hoa của mình nó bé bé xinh xinh thôi. Rồi siết chặt cái sợi len ngắn lại ha. Tiếp tục một mũi móc kép tại cái chân móc đó luôn. Đó, phải nắm hết các cái sợi len thừa luôn một lần. Rồi 2 mũi kép. Xong chúng ta móc 1 xích, 2 xích, 3 xích. Móc một mũi trượt vào chân móc thứ hai đây. Rồi tiếp tục chúng ta lại móc lên 3 mũi móc xích này. 1 xích, 2 xích, 3 xích. Và mình móc 2 mũi móc kép vào ngay tại cái chân mà mình lên mũi móc xích này luôn nha. 1 kép, 2 kép. Rồi xong 2 mũi móc kép, chúng ta lại móc 1 2 3 mũi móc xích, mình lại trượt mũi vào trong móc thứ 3. Rồi tại vị trí này thì các bạn sẽ cắt đi cái sợi len thừa màu vàng này. Rồi cắt ngắn là được, phải qua 2 trong móc thì mình cắt nó không bị tuột lên nha các bạn. Rồi cắt bỏ hết toàn bộ cái sợi len thừa này đi. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc tiếp bằng cái sợi len màu hồng. Lại lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Móc tiếp vào tại cái chân mà mình lên móc xích đấy ha.
Thì tổng cộng mình có 5 chân móc, mỗi chân móc là chúng ta sẽ thiết kế ra một cánh hoa tại cái chân móc đó. Rồi 2 móc kép xong chúng ta sẽ móc 1 xích, 2 xích, 3 xích, trượt mũi qua cái chân móc kế bên đây là mình được 3 cánh hoa rồi. Cứ như vậy các bạn móc tiếp 2 cánh còn lại nhé. Rồi mình đã móc đến cánh hoa thứ 5 rồi nè. Thì ngay cái mũi móc xích này thì các bạn phải chườm lại cái chân móc đầu tiên này thì chúng ta mới tiếp giáp được một cánh hoa nha. Đây, tại cái chân móc đầu tiên này các bạn phải móc một trượt vào ngay vị trí này, trượt lên qua. Đấy, xong rồi mình sẽ cắt một đoạn len ngắn thôi, 2 cm thôi, như vậy đẩy cái sợi len ra, xong rồi mình sẽ kéo cái sợi len mình vừa cắt đi xuống tại cái trong móc đó, xuống phía dưới luôn, xuống dưới này luôn nha. Xong rồi siết chặt cái sợi len mình vừa kéo đó và giấu vào trong cái trong móc này cho mình luôn nhé. Đây, giấu một cánh hoa, giấu tiếp cho mình một cánh hoa nữa. Đó, nó phải trượt qua 2 lần như vậy thì cái cánh hoa của mình nó mới chắc, nó không bị tuột. Rồi tại vị trí này thì chúng ta sẽ cắt hết toàn bộ len thừa này, không có chừa len thừa nữa, tại vì mình dùng để mình dán vào trong cái chậu hoa. Rồi thì nó ra một cái hoa nhụy vàng 5 cánh, nó bé xinh như thế này. Thì các bạn sẽ móc tổng cho mình là 3 bông hoa để mình trang trí nha. Rồi 3 bông hoa như này rồi thì chúng ta sẽ phân bổ nó ở chỗ nào thì các bạn tùy chọn nha. Thì đầu tiên các bạn sẽ chọn cái dây nào dài nhất thì các bạn sẽ trang trí một bông hoa nó vào vị trí cái dây dài nhất trước cho mình nè. Thì khi trang trí thì các bạn sẽ dùng cái đầu keo này, các bạn cho một cái lượng keo nó vừa đủ, miết thẳng nó vào đây. Đây, miết thẳng là như thế này, ít thôi nha. Rồi mình sẽ dán nó cùng chiều với cái chiếc lá nó ngửa ra hướng nào thì các bạn sẽ dán cái phần bông nó ngửa ra hướng đó, chút xíu cho nó khô keo đã nè. Này, giữ cho nó khô keo nha. Rồi là mình đã xong một cái bông hoa ở cái sợi dây dài nhất nè. Rồi tới cái sợi dây trung ngắn ngắn thì mình cũng phân bổ nó là một cái hoa nó ở trên, hoa ở giữa, hoa ở dưới, nó chia ra 3 tầng như vậy thì các bạn sẽ dễ hình dung và dễ dán nó hơn ha. Dán hoặc khâu cũng được tùy các bạn. Đây, bông hoa thứ 2 thì mình sẽ cho nó ở vị trí này. Đó, nó không quá gần với cái mặt đất chậu lắm, nhưng mà nó sẽ phân bổ rời ra thôi. Đây, 1 2 1 2 đó. Thì còn cái nữa các bạn sẽ cho nó nằm vị trí nào tùy các bạn cũng được, đó, miễn sao cho nó đều là được ha. Đó, rồi đây thì một cái nó mình cho nó nằm ở vị trí này ha. Thì xách lên cái nó độ xô le 3 bông ở 3 vị trí khác nhau là được các bạn ha. Không có quá gọi là cố định vị trí lắm, mà chỉ là xô le thôi là được, miễn là nhìn nó xinh là được nha. Rồi cái bông hoa nó phải cùng chiều với chiếc lá nó ngửa ra, đó là đặc điểm khi mình dán cái bông hoa vào đây. Đó thì chúng ta xách cái chậu hoa lên thì mình sẽ có thấy là 3 bông nó nằm tản ra 3 hướng như vậy đó các bạn. Đó, nếu các bạn muốn xinh thì các bạn móc thêm bông nữa thì các bạn phân bổ sao cho nó cưng là được ha. Rồi thì mình đã hoàn thiện cái chậu treo lá Monstera mini xinh xắn. Thì mình chúc các bạn móc thành công nha. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc thì cứ để lại phần bình luận bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất để mình hoàn thiện cái chậu hoa này cho nó thành công ha. Rồi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.